Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và ngày hôm nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với series review các cái sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Lazada nha các bạn. Có thể nói rằng hiện nay thì dịch bệnh Covid-19 đang ảnh hưởng rất lớn đến thói quen sinh hoạt cũng như là cuộc sống của chúng ta. Tuy nhiên thì mình nghĩ rằng việc mua hàng ở trên Lazada vẫn là một sự lựa chọn hết sức là thông minh vào thời điểm này. Rồi ngày hôm nay chúng ta hãy review xem những cái sản phẩm từ trên Lazada như thế nào nhé. Ok. Rồi trước khi mở hộp những cái sản phẩm này thì mình cũng sẽ giới thiệu anh em về cái chương trình là siêu sale sinh nhật An Tâm Shop tại nhà lần thứ 8 của Lazada sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 3 sắp tới này. Và vào những ngày này thì chúng ta có thể được mua những cái sản phẩm giá hết sức là tốt. Và một cái điều cực kỳ nữa đó chính là an toàn tuyệt đối luôn vì các bạn mua sắm online tại nhà. Và thông tin chi tiết về chương trình thì mình sẽ để ở link mô tả bên dưới video. Các bạn có thể bấm vào xem để chi tiết chương trình như thế nào. Và một điều hết sức đặc biệt nữa là trong cái mùa sale này thì Lazada cũng có gửi tặng cho các anh em những cái mã giảm giá. Chúng ta sẽ có một cái mã giảm giá 20k cho đơn hàng 188k khi mua tại app của Lazada nha các bạn. Nhưng mà chỉ áp dụng vào ngày 27 tháng 3 thôi. Chi tiết về cái mã giảm giá này các bạn cũng bấm ở link mô tả của mình giúp mình nhé. Cũng nhân dịp này thì Lazada có gửi cho mình 4 cái deal cái sản phẩm này, giá cũng sẽ rất là ngon vào ngày 27 tháng 3. Ngày hôm nay mới chỉ là ngày 26 tháng 3 thôi. Và nếu các bạn muốn săn được các cái deal ngon, giá tốt và đặc biệt những cái sản phẩm này giá cực kỳ tốt vào ngày mai ngày 27 tháng 3 thì chúng ta nên mua vào ngày mai nhá. Rồi xem là có những cái gì nào. Hộp đầu tiên là cái biệt đội siêu năng lượng gì đây. Cái này của túi của Energizer anh em ạ. Đây mình có nhận được xem nào. Một em tai nữa. Như vậy chúng ta sẽ có 2 em tai đầu tiên ở cái túi sản phẩm này. Rồi sản phẩm đầu tiên đó chính là em tai nghe eFork Headphone Little Rocker. Cái này thì hiện đang được bán trên Lazada với giá là 499.000 đồng. Tuy nhiên vào ngày mai thì cái này nó sẽ sale xuống giá là khoảng 287.000 đồng. Và đặc biệt là nếu các bạn mua 2 sản phẩm thì chúng ta sẽ được giảm thêm 5%. Và đặc biệt ngày mai thì mua cái này sẽ là free ship nha anh em. Và điểm đặc biệt của chiếc tai nghe này đó chính là với giải driver 30mm thì giúp cung cấp âm thanh ấm rõ nét và chân thật nhất đến với trẻ em. Và giúp các bé có thể thưởng thức âm nhạc và học tiếng Anh tốt hơn bao giờ hết. Và đặc biệt là với kiểu dáng thiết kế của chiếc tai nghe này thì nó sẽ rất là phù hợp với các em bé. Tại vì nó có cái hình họa tiết là hình cái tay thỏ này. Đó, rất là hay. Và với xem nào, cái dây cáp dài tới là 1,2m thì giúp trẻ em có thể kết nối với khoảng cách xa nhất mà không bị đứt. Ngoài ra thì nó cũng có hỗ trợ những cái cổng hỗ trợ chuyển đổi. Có thể chúng ta kết nối nhiều tai nghe vào một lúc. Và cái vành tai này bằng bông này thì sẽ giúp là các bé đeo vào nó sẽ rất cực kỳ êm ái và thoải mái cho trẻ em sử dụng, đảm bảo cái an toàn khi các bé sử dụng cái này. Đây, cái bằng bông này thì nó sẽ không bị đau tai. Đó. Và cũng có rất là nhiều màu sắc để cho các em có thể lựa chọn. Đó. Cái này thì bảo hành một năm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bung cho anh em xem em eFork này trước nha. Con này thì đây, hộp đây. Nhìn rất là đẹp luôn. Cái này lúc đầu mình nhìn cái này mình tưởng là cái cho streamer anh em, nhưng vì sau mới biết là for kids anh em. Cái này là do các bé các bậc cha mẹ có thể mua cho con mình có thể sử dụng. Bây giờ mình sẽ rạch cái này ra nha. Cái này không có rắn siêu anh em ạ. Đây chúng ta cùng review xem em eFork Little Rocker này nhá. Chà. Đây, bên trong em tai thỏ này. Đây là một chiếc tai nghe màu xanh lơ. Đó. Đó. Có hình con thỏ này. Đó. Cái lắp đệm bằng bông này. Rồi, cái sợi dây dài này. Khá là hay. Nó có thêm một cái đầu nối nữa này nghe. Đó. Đây là jack 3.5 thì chúng mình có thể cắm thêm chắc một cái phụ ở đây. Cái này có thể điều chỉnh được nha. Ấn tượng nhất là một cái tai thỏ này sẽ rất phù hợp với các bé luôn. Xong. Và cái sản phẩm thứ hai đó chính là một chiếc tai nghe eFork Airbus Aurora Black. Đó, cái sản phẩm này thì đang được bán trên Lazada với giá là 319.000 đồng. Đây có cả luôn tem giá này. Nhưng mà vào sale ngày mai ngày 27 tháng 3 thì giá giảm xuống còn chỉ là 187.000 đồng thôi. Và khi các bạn mua chiếc tai này chúng ta sẽ được giảm giá đến 5% nha. Một chút thông tin về cái sản phẩm này thì đây là cái thương hiệu tai nghe rất là nổi tiếng từ Mỹ. Cái này thì con Aurora này thì nó có giải driver là 10mm cho âm bass rất là khỏe và ấm.
cùng với trải nghiệm âm thanh rất là chân thực và rõ nét. Một cái điểm đặc biệt nữa của tai này đó chính là tần số rất là rõ ràng và không bị biến dạng với những cái bài hát mà họ phát ở tần số cao. Và nút nhét tai nghe thì rất là nhẹ và mềm, và người dùng có thể cảm thấy sự êm ái nhất khi sử dụng cái này. Ngoài ra cái tai nghe Aurora này thì nó có tích hợp luôn cả microphone ở bên trong, giúp thuận tiện khi các bạn đàm thoại hoặc là truyền tải âm thanh rõ ràng hơn. Dây cáp của cái chiếc tai nghe eFox Aurora này thì được làm bằng cáp rất là cứng cáp và bền bỉ, gồm rất nhiều tầng lớp dây xoắn ốc và dây dẫn lõi bên trong để giúp bảo vệ加cường cho cái sợi tai nghe này. Và cái này thì nó thể sử dụng được với mọi thiết bị smartphone, tablet và các thiết bị hỗ trợ jack 3.5 nhé. Ngoài ra thì cái sản phẩm này thì được thiết kế rất là nhẹ nhàng với rất nhiều màu sắc thời trang để cho các bạn có thể chọn lựa, và cái này cũng sẽ bảo hành 1 năm. Rồi bây giờ mình sẽ mở hộp luôn em tai Aura nhé. Cái em tai này thì là nguyên siêu này, sẽ phải bóc siêu anh em ạ. Chất đây. Đây. Bên trong của em cái này nó cho mình sẵn mấy cái miếng đệm để sơ cua anh em ạ. Cái này giống kiểu earphone ấy, chúng ta còn nhét này, có một cái này. Rồi. Đây. Dây cáp này. Đây, ôi trời ơi, tôi gỡ đây nha. Đây chính là em tai nghe Aura này, eFox Aura. Cái này họ làm cố tình nó hơi lệch đi anh em ạ. Đây này, cái đầu này nó hơi lệch đi nhá, chứ không phải là nó thẳng như các loại tai khác đâu. Cũng hơi xịn một chút anh em ạ. Đó. Cái sợi dây thì nó được gia cường bằng một cái lớp như là nó bện cao su ấy. Và dây thì bên trong thì nó được xoắn, nó rất là chắc luôn. Sợi dây này dài 1,5 mét đi, nhìn nó rất là chắc luôn anh em ạ. Đó. Rồi, nó là xong cái bộ đầu tiên sản phẩm của Aura eFox. Rồi đến với cái bộ sản phẩm thứ hai, để mình xem nào, xem nó ra gửi tặng cho cái sản phẩm gì nào. Cái này phải ra kia anh em. Chuột anh em ạ, có 2 em chuột. Đây, chúng ta sẽ có 2 em chuột. Rơi hết cả cái ra. Đây, chúng ta sẽ có 2 em chuột nha. Marvel anh em ạ. Mình lắp lại cái này. Rồi, sau khi mở hộp xong thì mình có 2 cái sản phẩm chuột. Hình như là mình thấy đây đều chung một mã là M238 của Marvel. Thực ra không phải của hãng Marvel đâu. Chuột này là chuột của Logitech. Đấy là 2 mã chuột không dây Logitech. Con đầu tiên là M238 Marvel Collection, phiên bản là Spider-Man người nhện. Và con chuột thứ hai là chuột không dây Logitech M238 Marvel Collection. Nó là phiên bản Captain Marvel. Con này chính là phiên bản đội trưởng của Marvel nha anh em. Rồi, 2 cái sản phẩm này hiện tại đang được bán trên Lazada với đồng giá là 499.000 đồng. Nhưng mà vào đợt sale ngày 27 tháng 3 thì con này đang mở bán với giá là 279.000 đồng thôi. Rất là rẻ luôn. Và đặc biệt là dành cho các anh em fan của Marvel với thiết kế rất là cool, rất là ngầu luôn. Rồi mình sẽ bung thử đầu tiên là em Iron Man này. Đó, mã là M238 này của Marvel. Con này thì pin của nó có thể dùng tới là 12 tháng nha các bạn. Đó, đây. Cái này thì nhập khẩu bởi công ty Vĩnh Xuân này. Đó, anh em sẽ bảo hành ở bên Vĩnh Xuân nha. Đây. Con này có thể dùng được là trong vòng 10 mét này. Rất là mượt mà luôn và rất là thân thiện với bàn tay, dùng không bị mỏi. Và chúng ta có thể dùng với các hệ điều hành như này. Win 10 các thứ nha, còn Win 7 vẫn hỗ trợ. Cái này người ta bung sẵn rồi chắc để dán tem bảo hành em ạ. Ở đây. Marvel. Xong rồi vẫn có sách hướng dẫn sử dụng này. Đó. Xem chuột này thế nào. Rồi ui, chất vãi không ạ, nhìn rất là đẹp và tôi rất thích cái skin người nhện này, quá là chất luôn anh em. Người ta sơn cái lớp đẹp, nhìn thích thật đấy. Và đây pin thì lắp sẵn ở trong này rồi anh em. M238 Marvel nhá, phiên bản chuột xịn của Logitech nha. Đó. Đây trong này chúng ta sẽ có một viên là Akalite này. Đó. Ui, trời ơi, nhìn thích vãi. Đẹp thế, con này để bày ở trên mạng cũng đẹp, chưa nói dùng. Của Logitech. Đó. Pin này, để mình thử xem là điện đóm thế nào. Đó. Connector nó đâu nhỉ? Ở đây.
connector của nó đây anh em. Đó. Đây, cái series của con chuột ở trên này này. Đó. Đây, series của nó. Đó. Chật vai. Con này đi chơi. Con này ông nào fan của Marvel chắc chắn là sẽ phải sắm em ngay một em thôi, giá cũng đang sale đang rẻ. Rồi mình mở đến em thứ hai nha. Em này thì cũng là M238 nhưng mà nó là phiên bản Captain Marvel, đội trưởng của Marvel nhá. Đội trưởng của Marvel thì khác với đội trưởng của nước Mỹ nha anh em. Anh em lưu ý, anh em xem series về cái gọi là vũ trụ Marvel thì nhớ lưu ý là đội trưởng Marvel là khác nha, như là một nhân vật nữ ấy. Đó, đại úy Marvel đó. Rồi xem nào. Cái này thì lại bên khác nhập khẩu à? Bên này thì là công ty Quốc Việt nhập khẩu anh em. M238 phiên bản Iron Man đỏ. Iron Man đâu? Cái này là đội trưởng nước Mỹ mà. À đâu, đội trưởng Marvel tôi cũng bị nhầm. Rồi đây chính là em đội trưởng của Marvel. Nước dạ rất là bóng luôn, màu đỏ anh em ạ. Con này thì hoàn toàn ngược với em Spider-Man. Em này thì là thân đen, skin đỏ. Em này thì một màu đỏ toàn diện luôn. Và điểm nhấn chính là cái logo của đội trưởng của Marvel. Đó, Captain Marvel. Rồi, bên trong xem nào. Chúng ta chắc chắn là chúng ta cũng sẽ được một viên pin Secure Alkaline. Các bạn chỉ cần rút ra các bạn có thể sử dụng được luôn. Đó. Đây, cái này chính là em connector của nó đi kèm nhá. Anh em ý là cái connector này nó có series, nó phải trùng với cái series ở trên cái con chuột này thì mới dùng nhá. Nếu mà nó lệch sóng nó không dùng được đâu. Đó, rất nhiều người mất connector đó. Pin này, pin này có thể dùng đến 1 năm, khá là xịn, pin mới chính hãng luôn, Alkaline này. Đó, đây trong này nó có cả cái pad của nó này. Ui đẹp thế. Có thể nói rằng chuột bây giờ thì nó cũng, mình nghĩ rằng nó cũng không phải là cái gì to tát, nhưng mà đúng là cái điểm nhấn của chuột đó chính là cái skin, cái vỏ của nó này. Hai màu này rất ấn tượng luôn, tương phản nhau, một em đen và em đỏ. Wow, rất thích luôn hai em chuột này. Đều là sản phẩm rất chính hãng của Logitech nha anh em, xịn sò luôn. Rồi như vậy chúng ta vừa trên tay nhanh 4 em sản phẩm ở trong chương trình siêu sale sinh nhật Anthem Shop tại nhà của Lazada diễn ra vào ngày 27 tháng 3. Đó. Thông tin chi tiết về tất cả các sản phẩm thì mình sẽ để ở bên dưới mô tả video, các bạn có thể kích vào để xem chi tiết về sản phẩm và có thể đặt mua về sử dụng nhá. Đó, đầu tiên là em tai Little Rocker này, eFork này, em tai eFork Aurora này, hai em chuột M283 của Logitech với skin Marvel, skin Spider-Man và đây là skin Captain Marvel. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các sản phẩm tiếp theo. Ok, xin chào, gặp lại.